Vào thế kỷ thứ 13 thời Trung Cổ châu Âu, đã xảy ra một vụ phun trào núi lửa gây kinh hoàng cho con người. Ngọn núi lửa Semelus trên đảo Lam Bắc năm 1257 đã bùng nổ với sức hủy diệt cực lớn. Nó đã tống vào không gian tro đá với khối lượng lên đến 40 km khối và cột tro bụi bay lên độ cao ít nhất 40 km rồi phủ xuống khắp hành tinh. Nó vươn đến châu Âu, sau đó để lại tàn tích trong các lớp băng vùng cực. Ngày nay tro bụi của nó còn hiện diện trong băng ở tận Bắc Cực và cả Nam Cực. Nó cũng là một trong những nguyên nhân tạo ra một thời kỳ lạnh tới 600 năm có tên là Tiểu băng hà. Không chỉ có thế, đợt bùng phát này đã tác động mạnh đến khí hậu toàn cầu, khiến thời tiết trở nên tồi tệ với trời lạnh, mưa không ngừng, gây lũ lụt và gây thiệt hại lớn về mùa màng. Sức mạnh hủy diệt của Semelus không thể phủ nhận. Tuy nhiên, hãy tạm thời xếp nó một bên để dành sự quan tâm cho 7 ngọn núi lửa khủng khiếp khiến con người khiếp sợ nhất sẽ xuất hiện ngay sau đây. Đứng ở vị trí thứ 7 là ngọn núi lửa Mauna Loa ở Mỹ. Mauna Loa trong tiếng Hawaii có nghĩa là núi dài. Là ngọn núi lửa còn hoạt động lớn nhất trên thế giới, nó vẫn đang âm ỉ cho sự trở lại khủng khiếp của mình sau 35 năm. Với diện tích 15 km2, ngọn núi chiếm khoảng nửa diện tích của hòn đảo. Hiện nay các nhà khoa học đang tập trung nghiên cứu, theo dõi ngọn núi lửa này bởi những trận động đất nhỏ liên tục diễn ra trong khu vực cho thấy nguy cơ phun trào trở lại. Núi lửa Mauna Loa có dạng hình khiên với chiều cao 4.169 m so với mực nước biển và thể tích xấp xỉ 75.000 km khối. Phần chìm dưới biển của ngọn núi trải dài khoảng 5 km. Từ đợt phun trào đầu tiên được ghi chép lại năm 1843, ngọn núi đã 33 lần nổi cơn thịnh nộ. Mỗi lần phun trào cách nhau từ vài tháng đến nhiều thập kỷ và diễn ra trong vài phút đến vài tháng. Đợt phun trào cuối cùng là vào năm 1984. Các vụ phun trào của núi lửa thường tạo dòng dung nham chuyển động nhanh, tác động trực tiếp đến cộng đồng dân cư phía đông và tây của đảo Hawaii. Giữa thế kỷ thứ 19, thành phố Hilo từng bị đe dọa bởi 7 dòng dung nham từ nhiều hướng khác nhau. Đợt phun trào lớn nhất được ghi nhận vào tháng 6 năm 1950. Theo đó, 376 mét khối dung nham phun lên từ một khe nứt dài 20 km trên sườn núi phía tây nam liên tục trong 23 ngày. Dòng dung nham chảy nhanh xuống biển trong vòng chưa đầy 4 tiếng. Tuy không gây tổn thất về tính mạng, nhưng ngôi làng nhỏ dưới chân núi đã bị phá hủy hoàn toàn. Trong năm 1935 và 1942, quân đội Mỹ đã thả những quả bom hàng trăm kg với mục đích chuyển hướng dòng chảy đang đe dọa thành phố Hilo, không cho dung nham tiến về những khu vực dân cư đông đúc. Kế hoạch thành công nhưng hiệu quả không lâu dài, đồng thời bị nhiều nhà khoa học phản đối vì sử dụng vũ khí địa chất. Thứ 6 là núi lửa St. Helens ở Mỹ. Núi lửa St. Helens cao 2.250 m, nằm trong vòng cung lửa bao quanh Thái Bình Dương, cách thành phố Portland của Mỹ 88 km về phía đông bắc. Tên St. Helens được đặt theo tên của nhà ngoại giao người Anh là Lord St. Helens. Ngọn núi lửa này đã ngủ yên hơn 120 năm trước khi phun trào vào năm 1980 và thời gian chuẩn bị cho sự phun trào này là trong vòng 2 tháng. Vào lúc 8 giờ 32 phút sáng ngày 18 tháng 5 năm 1980, một trận động đất có cường độ 5,1 độ Richter gây nên vụ nổ ở sườn núi lửa St. Helens. Vụ nổ khiến phía bắc của núi sạt lở, cho bụi nóng và dung nham vụt lên với tốc độ ít nhất 480 km/h và lan xa khoảng 24 km. Cùng lúc đó, một cột khói hình nấm có chiều cao gần 26 km bay lên không trung, phủ kín ba bang gần đó. Spokane, một thành phố cách núi lửa chừng 400 km về phía đông bắc, chìm trong bóng tối. Khi mưa rơi xuống, những người dân ở bang Washington, Idaho và Montana nhìn thấy những giọt nước đen và bụi mịn. 5-7 người và vài nghìn động vật đã ra đi vì bụi. Còn tổng diện tích các khu rừng bị hủy diệt là vào khoảng 320 km2. Vào năm 1982, Quốc hội Mỹ và Tổng thống Ronald Reagan đã quyết định thành lập đài tưởng niệm núi lửa quốc gia St. Helens xung quanh ngọn núi lửa này. Đứng ở vị trí thứ 5 là ngọn núi lửa Pinatubo ở Philippines. Pinatubo vốn được xem là ngọn núi yên bình nằm trên hòn đảo Luzon của Philippines, được bao phủ bởi một thảm thực vật phong phú đặc trưng của miền khí hậu cận nhiệt đới. Có thể nói, Pinatubo được ngụy trang bởi một vẻ bề ngoài hết sức hiền lành và không ai có thể nghĩ về một vụ nổ núi lửa sẽ xảy ra trong tương lai. Có lẽ quái vật Pinatubo đã được đánh thức từ gần 1 năm trước đó
khi vào ngày 16 tháng 7 năm 1990, một trận động đất mạnh với 7,8 độ Richter xảy ra tại đảo Luzon, cách Pinatubo 100 km về phía đông bắc. Cơn địa chấn chỉ gây lở đất và một vài dư chấn nhỏ tại Pinatubo, nhưng nó đã làm lớp vỏ trái đất bên dưới ngọn núi này xáo động và bị ép lại một cách bất thường. Tuy nhiên, rất nhanh chóng, quái vật lại trở lại vẻ yên bình vốn có của nó để qua mắt các nhà khoa học và chuẩn bị cho lần thức giấc thực sự. Cho tới giữa tháng 3 năm 1991, những dấu hiệu cho thấy Pinatubo đang chuyển mình bắt đầu gây lo ngại cho giới chức địa phương khi hàng loạt cơn địa chấn nhỏ xảy ra liên tục tại khu vực này. Chính phủ Philippines đã phải mời một nhóm chuyên gia hàng đầu thế giới về núi lửa từ Hiệp hội Khảo sát Địa chất Mỹ sang để cùng các nhà khoa học trong nước nghiên cứu về Pinatubo và đưa ra cảnh báo sớm nhất. Ở thời điểm đó, dân số sinh sống dưới chân và cả trên sườn núi là vào khoảng 500.000 người. Nhưng còn một thứ cũng rất quan trọng mà ít ai chú ý, đó là căn cứ không quân Clark của quân đội Mỹ đang đóng tại đây và chỉ cách ngọn núi này khoảng 15 km. Nếu lệnh sơ tán được ban bố, cả căn cứ cũng sẽ phải di rời ngay lập tức, liên tiếp trong các tháng 4, 5 và đầu tháng 6 năm 1991. Pinatubo vẫn tiếp tục gầm gừ, rung chuyển bởi hàng nghìn dư chấn nhỏ xảy ra bên dưới núi, đồng thời phát thải vào bầu khí quyển hàng tấn khí SOI độc hại. 8 giờ 51 phút sáng, giờ địa phương, ngày 12 tháng 6 năm 1991, các máy đo địa chấn đặt trên sườn núi trở nên bất thường. Vì khi đó, núi lửa Pinatubo chính thức phát nổ với một cột tro bụi và hơi nước cao tới 19 km trên bầu trời, bằng tốc độ một chiếc phi cơ F-15. Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải là tất cả. Núi lửa Pinatubo mới chỉ khởi động mà thôi. Trong suốt 3 ngày sau đó, Pinatubo liên tục phun trào, tạo ra một dòng dung nham hỗn hợp có thể quét sạch tất cả những gì nó gặp trên đường di chuyển với tốc độ lên tới 100 km/h. Và rồi đến ngày 15 tháng 6, núi lửa Pinatubo đã phun trào tột đỉnh vào lúc 1 giờ 42 phút chiều bằng một tiếng nổ khủng khiếp. Mặt đất rung chuyển không khác gì một trận động đất. Đỉnh của Pinatubo bị thổi bay mất một đoạn cao gần 2,5 km, nhưng nó đã kịp gửi vào bầu khí quyển đám mây bụi trông như một cái ô, bao phủ hoàn toàn khu vực cao tới 35 km, rộng 1.100 km, cùng 5 km khối đất đá. Dòng nham thạch chảy xuống thung lũng phủ lên một lớp trầm tích núi lửa dày tới 220 m. Thật không may là cùng lúc đó, một cơn bão nhiệt đới có tên là Junia quét qua đảo Luzon đã gây gió mạnh và mưa lớn trên khu vực này. Đám mây bụi gặp mưa trở nên nặng đi và rơi xuống thành phố như một cơn mưa đá, phá hủy nặng nề các mái nhà và công trình. Ước tính số người thiệt mạng là khoảng 800 người. Trong khi ở độ cao lớn hơn, gió mạnh thổi đám tro bụi về phía đông nam. Đó là lý do tại sao người ta còn quan sát thấy mây bụi bay từ Pinatubo lan tận tới Singapore và Ấn Độ Dương. Đám mây tro bụi hình thành sau khi Pinatubo phát nổ, khổng lồ tới nỗi trông như một tấm chăn trải rộng trên bầu khí quyển, ngăn cản ánh sáng mặt trời và làm cho nhiệt độ toàn cầu giảm 0,5 độ C trong những năm 1992-1993. Vụ nổ Pinatubo còn khiến cho khí hậu ở bán cầu Bắc có chút ít thay đổi, khi mùa hè trở nên mát hơn và mùa đông ấm lên. Thứ tư là ngọn núi lửa Vesuvius ở Ý. Vesuvius là một núi lửa tầng nằm ở vịnh Napoli của Ý, cách Napoli 9 km về phía đông và gần bờ biển. Năm 79 sau công nguyên, qua nhiều thế kỷ ngủ đông, núi lửa Vesuvius đã phun trào, đẩy một đám mây hình nấm gồm tro bụi và đá bọt rộng 10 dặm lên tận tầng bình lưu. Trong 12 giờ tiếp theo, tro núi lửa và loạt đá bọt có đường kính lên tới 3 inch đã đổ ụp xuống Pompeii, khiến dân cư thành phố này phải chạy trốn trong kinh hoàng. Khoảng 2.000 người đã quyết định ở lại Pompeii, ẩn náu trong các căn hầm hoặc công trình bằng đá, với hy vọng vụ phun trào sẽ sớm chấm dứt. Một cơn gió Tây đã bảo vệ thành phố Herculaneum khỏi giai đoạn ban đầu của vụ phun trào. Nhưng sau đó, một đám mây tro và khí nóng khổng lồ tràn xuống sườn phía tây Vesuvius đã nhấn chìm thành phố, thiêu đốt hoặc làm ngạt tất cả những người còn lại. Đám mây tử thần này được theo sau bởi dòng lũ bùn núi lửa và đá nóng chôn vùi Herculaneum. Những người sống sót ở Pompeii cũng đã bị chôn vùi vào sáng ngày 25 tháng 8 khi một đám mây khí độc tràn vào thành phố làm nghẹt thở tất cả những ai còn sống sót. Dòng đá và tro theo sau đó đã làm sập mái và tường nhà, chôn vùi những người đã mất. Một người còn sống kể lại rằng có một tiếng nổ lớn đột ngột vang lên. Sau đó tro bụi đổ ập xuống thành phố trong lúc người dân cố gắng chạy. Không ai biết chính xác tổng số người tử vong trong thảm họa năm 79.
song các nhà khảo cổ cho rằng con số đó phải lên trên 1.000 người. Đợt phun trào cũng làm thay đổi dòng chảy của sông Sano và nâng cao đáy bờ biển. Đứng ở vị trí thứ 3 là ngọn núi lửa Pili, là một núi lửa hình nón ở phía bắc hòn đảo Martinique của Pháp tại vùng biển Caribe. Thời khắc kinh hoàng nhất của thế kỷ 20 bắt đầu lúc 8 giờ sáng ngày 8 tháng 5 năm 1902. Sau khi ngủ yên 51 năm, đã phun nổ mạnh mẽ, phụt ra đám mây khí nóng khổng lồ lên tới 1.500 độ C lên không trung với tốc độ 45 m/giây. Không đầy 3 phút sau, toàn độ Paris của Tây Ấn chìm trong biển dung nham rực nóng. Khoảng 30.000 người dân tại hòn đảo ngay lập tức trở về với cát bụi bởi sức nóng khủng khiếp của những dòng magma nóng chảy và bụi khí hàng nghìn độ C. Toàn bộ các công trình, nhà cửa trên hòn đảo Martinique bị nuốt chửng trong cơn giận dữ khủng khiếp của núi lửa. Sự kiện núi lửa phun trào năm 1902 đã trở thành thảm họa núi lửa lớn nhất trong lịch sử nước Pháp và các vùng lãnh thổ hải ngoại của quốc gia này. Tuy nhiên, điều kỳ diệu đã xảy ra trong thảm kịch núi lửa này. Đó là có một người may mắn sống sót. Anh ta là một tử tù tên là Auguste Siparis, bị giam dưới ngục tối trong lòng đất. Khi núi lửa phun trào, người thanh niên da màu này may mắn sống sót nhờ những bức tường dày của hầm ngục đã ngăn cản sức nóng của dòng dung nham và bụi khí núi lửa. Mặc dù thế, bụi khí và sức nóng hàng nghìn độ vẫn len lỏi và làm anh ta bị cháy xém phần lưng và chân tay. Sau 4 ngày bị chôn vùi, không có thức ăn nhưng vẫn có nước và không khí, Siparis sống sót kỳ diệu. Án treo cổ của anh ta được hoãn lại về sau và anh ta được hưởng án treo. Đứng ở vị trí thứ 2 là ngọn núi lửa Krakatoa ở Indonesia. Krakatoa là hòn đảo núi lửa nằm giữa đảo Java và đảo Sumatra của Indonesia. Vào năm 1883, một ngọn núi lửa trên đảo Krakatoa tỉnh giấc với sức mạnh gấp 10.000 lần quả bom nguyên tử mà Mỹ đã thả xuống Hiroshima của Nhật Bản. Các vụ nổ đã đẩy bật cả những rạn san hô khổng lồ nặng hàng trăm tấn lên bờ và đã phun những cột tro bụi cao tới 27 km, ảnh hưởng tới thời tiết trên khắp toàn cầu trong nhiều năm sau. Chưa kể còn đẩy các khu vực lân cận vào bóng tối trong nhiều ngày. Khi đám mây tro bụi này bay dạt quanh trái đất, những cảnh tượng hoàng hôn màu xanh đã được quan sát khắp thế giới trong 3 năm tiếp theo. Nhiều tháng sau thảm họa sóng thần do núi lửa Krakatoa, những khoanh đá bọt khổng lồ, những thân cây đét đầy tro bụi và nhiều loại rác thải khác đã ra vào bờ biển tận Mauritius và Australia. Âm thanh phun trào của khói và dung nham bay xa tới vài nghìn km. Theo các báo cáo, những vụ nổ từ núi lửa Krakatoa được nghe thấy ở tận Australia và Mauritius bên kia bờ Ấn Độ Dương. Âm thanh lớn đến mức nó đã làm hỏng cả màng nhĩ của những thủy thủ Anh trên tàu cách đó 70 km. Vài trăm người trong một thị trấn trên đảo Sumatra gần đó tử vong ngay lập tức khi những đám tro đỏ rực đốt cháy nhà của họ. Hoạt động của núi lửa gây ra những cơn siêu sóng thần và chúng cuốn tất cả người dân ra biển. Khoảng 36.000 người thiệt mạng vì thảm họa, còn đảo Krakatoa bị chìm xuống đáy đại dương. Tuy nhiên, vào năm 1927, các nhà thám hiểm nhìn thấy một hòn đảo mới mọc lên tại vị trí đảo Krakatoa. Người ta gọi nó là Anak Krakatoa, có nghĩa là con của Krakatoa. Đứng đầu là núi lửa Tambora. Tambora là một trong những ngọn núi lửa nguy hiểm nhất trên thế giới, nằm trên đảo Sumbawa của Indonesia. Ngọn núi có độ cao khoảng 2.770 m so với mực nước biển. Vào ngày 5 tháng 4 năm 1815, Tambora vì một lý do nào đó mà bỗng giật mình, chuyển từ chế độ im lặng sang chế độ rung, bắt đầu phun trào ngay trước thời điểm mặt trời lặn và tiếp tục các ngày sau đó gây nên một thảm họa toàn cầu. Theo các tài liệu ghi lại, người ta có thể nghe thấy tiếng nổ phát ra từ tận Sumatra, địa điểm cách nơi phun trào tới 2.600 km và khiến cả một vùng chìm vào bóng tối. Đó là lần phun trào núi lửa mạnh nhất trong lịch sử hiện đại. Những dòng sông nham thạch nóng thoát ra khỏi miệng núi cao khoảng 4.000 m, gây ra tử vong ngay lập tức cho 10.000 người. Núi lửa phun ra một lượng tro, bụi, nham thạch và khí có tổng thể tích vào khoảng 50 tỷ mét khối. Một lượng khí sulfur dioxide SOI khổng lồ cũng bay vào khí quyển. Vài chục nghìn người thiệt mạng bởi dung nham, tro bụi, sóng thần, bệnh tật và đói. Thảm họa Tambora còn gây tác động lớn đối với khí hậu thế giới. Đám mây bụi từ núi lửa Tambora khiến nhiệt độ toàn cầu giảm từ 0,4 đến 0,7 độ C. Một năm sau đó,
Nhiều khu vực ở châu Âu và Bắc Mỹ không có mùa hè. Sương giá khiến cho mùa màng tại Canada và New England của Mỹ thất bát. Châu Âu cũng khốn đốn vì sự suy giảm nhiệt độ gây nên thiếu lương thực trên phạm vi toàn cầu. Và bạn biết rồi đấy, thiếu cái gì chứ thiếu ăn thì chỉ có nhận lời mời kết bạn từ Diêm Vương. Sau đó, núi lửa co lại tới vài nghìn mét, còn đỉnh của nó biến thành một cái hố lớn. Vậy là chúng ta đã được thấy sức mạnh của 7 ngọn núi lửa đáng sợ trên thế giới. Và tất nhiên, còn cơ số những thảm họa hay hiện tượng thiên nhiên khủng khiếp khác vẫn đang chờ các bạn cùng khám phá. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.